đầu tiên. Plus de plaisir, évidemment. Và đây là một cái sự thưởng thức khá thú vị. Donc, là, je vous ai mis un dessin qui exprime un peu l'ensemble des choses. Alors, vous voyez que vous avez votre nez qui se situe ici, très important, pour sentir. Và đây cái sơ đồ màu thầy muốn cho chúng ta coi, thí dụ như là cái mùi vị, bắt đầu từ mùi. Mais vous allez me dire, c'est très bien, mais pourquoi on ne parle pas de la couleur? Và quý vị có thể nói rằng, ok, rất là hay, nhưng mà tại sao chúng ta không đánh giá về cái màu sắc? On va en parler. Và bây giờ chúng ta sẽ nói. On peut voir que le vin, déjà, il est limpide. Và chúng ta thấy rằng cái ly rượu vang này, cái rượu này nó rất là trong. Il n'a pas de dépôt. Nó không cặn. Et c'est une couleur jaune brillante. Và có một màu vàng rất là tươi. Donc ça représente vraiment le cépage Sauvignon de l'Entre-deux-Mers. Và đây là cái đặc điểm của cái rượu vùng Entre-deux-Mers. L'Entre-deux-Mers est une appellation d'origine contrôlée. Và có thể nói là Entre-deux-Mers contrôlé. Donc maintenant, nous allons passer à l'étape suivante, Và chúng ta đi qua giai đoạn kế tiếp. qui est aussi très intéressante, Rất là thú c'est la vị. dégustation. Đó là chúng ta nếm. Alors quand vous faites la dégustation du vin, vous en prenez un petit peu dans la bouche. Và khi mà chúng ta nếm rượu, chúng ta đừng cầm cái ly và uống hết một lúc nhé. Hãy một tí xíu thôi. Et je vais vous montrer comment on fait. Và quý vị có nghe ông ta đang làm không? Ông ta hấp một hơi, không hết ly nha. Và ông ta giống như là gọi là xúc miệng à? Nghe cái tiếng nó... Vous faites tournoyer le vin dans votre bouche Chúng ta xúc miệng với cái mục đích rằng chúng ta khuấy cái rượu trong miệng của de chúng ta. façon qui s'exprime le plus possible. Để mà làm gì? Để mà những cái mùi, những cái hương vị nồng đó nó có thể bộc lộ ra. Parce que l'appel de l'air développe les arômes dans la bouche. Vì rằng không khí khi chúng ta xáo trộn nó, không khí nó sẽ làm tăng cường cái mùi vị đó. Donc vous avez pu voir, si vous avez déjà goûté le vin à ce moment-là. Quý vị đã thử chưa? Ça y est, très bien. Có ai uống hết ly chưa? Chưa. Elle se distingue par l'acidité. Cái hương vị mát mẻ đó thì cái phần lưỡi của chúng ta nó đánh giá, nó khám phá ra được là hai cái phần bên cạnh. Cái phần này nó L'acidité que vous trouvez sur votre nó langue. giúp chúng ta khám phá ra cái mùi vị chát, thì nó nằm hai bên của cái lưỡi của chúng ta. Et vous avez une sensation aussi très agréable de sucré. Vous avez au bout de la langue. Và khi mà quý vị thưởng thức rượu này, quý vị cũng cảm thấy một cái mùi vị ngọt. Thì cái mùi vị ngọt này là do cái vùng đầu lưỡi nó giúp chúng ta cảm nhận được cái vị ngọt. Donc là, vous avez fait la dégustation complète, on peut dire, de ce vin. Và chúng ta vừa hoàn tất thưởng thức cái ly rượu vang từ cái vùng contrôlé. Alors, on dit que ce sont des vins que l'on boit dans leur fraîcheur. Và cái loại rượu vang này chúng ta, ông này nói rằng chúng ta nên dùng để cho cái sự mát mẻ của nó. C'est un vin qui accompagne facilement les poissons, les crustacés. Đây là một loại cái rượu vang mà có thể đi kèm với tất cả những loại hải sản hoặc là cá. Il peut être aussi consommé en apéritif. Hoặc là chúng ta dùng để mà khai vị. Không biết Andre nói tiếng Việt Nam có đúng không? Xin lỗi nhiều nhé. Donc, je vais vous rappeler juste deux choses importantes sur ce vin, comme sur les autres vins que nous allons goûter. Ông ta muốn nhắc chúng ta hai điều cần thiết về cái ly rượu này, về cái loại rượu này. Et que ce vin, une appellation d'origine contrôlée, ça je le rappelle, c'est très important. Cái loại này thì ta nói là từ cái vùng nó gọi là contrôlé. Cái này rất là quan trọng. Et la société Fab Food qui référence tous ces vins fait très attention à la provenance des vins. Và cái công ty thực phẩm Fab Food chú trọng về cái phẩm chất của cái nguồn gốc của những loại rượu mà họ nhập vào. Il ne fait venir les vins qu'avec des capsules dites capsules congées. Và trên những cái chai rượu của họ nó có những cái nắp mà cái gọi là cái nắp congé. C'est une capsule verte que vous trouvez sur les bouteilles comme ceci. Đó là cái nắp mà khi mà quý vị coi thì quý vị sẽ thấy cái màu xanh lá cây. Nếu mà quý vị lát nữa có cơ hội nhìn thì trên cái trong. C'est un gage de qualité qui permet de certifier que le viticulteur a produit un nombre de bouteilles restreint, dont on le sait dès le départ. Cái này rất là quan trọng, tại vì khi mà quý vị nhìn thấy cái màu xanh lá cây trên cái nắp, nghĩa là nó chứng minh rằng cái nhà sản xuất rượu đó
là họ không có đi theo ngành công nghiệp, họ sản xuất với một cái số lượng rất là giới hạn, và nó cũng tượng trưng cho cái phẩm chất của cái chai rượu. Grâce à cette capsule, on sait que le viticulteur a produit environ 50 000 bouteilles de ce vin-là. Và thường khi quý vị thấy cái màu sắc đó thì quý vị có thể đoán rằng cái nhà sản xuất này họ chỉ sản xuất tối đa khoảng chừng 50.000 chai rượu mà thôi. Donc dans cette période relativement trouble de vins qui deviennent, qui sont des fois des vins difficiles, on ne sait pas la provenance, ce vin-là, vous êtes sûr qu'il vient du château, il vient de ce propriétaire. Để mà bảo đảm cái phẩm chất của cái chai rượu thì khi quý vị thấy như vậy thì quý vị có thể an tâm rằng đây là một công ty truyền thống chất lượng cao. Je pense que ça serait bien de faire circuler une bouteille pour que les gens regardent les Có thể étiquettes. có quý vị nào có thể giúp. Pour qu'on voit l'étiquette, et dessus, sur l'étiquette, il y a des choses très importantes. Cái nắp đó nó có cái tên của cái công ty sản xuất rượu. C'est le nom du château, le nom du propriétaire. Cái tên của cái lâu đài nơi sản xuất rượu và cái tên của cái nhà sản xuất rượu. Alors le nom du propriétaire, c'est Monsieur Guéridon. Vous le voyez sur l'étiquette, c'est écrit en tout petit. Ça vous permet d'être sûr que le vin vient de chez lui. Và thí dụ như cái chai mà cái nhà sản xuất, quý vị sẽ thấy là ông Guéridon, cái tên của ông ta sẽ có in trên cái nắp đó. Il fait analyser son vin en France par un laboratoire spécialisé dans les vins. Và cái nhà sản xuất này thì trước khi mà họ xuất khẩu rượu của họ qua Việt Nam thì họ đều mang cái rượu của họ vào một cái phòng thí nghiệm để mà phân tích nó. Tous les vins que vous avez dans le catalogue Club Food sont tous analysés en France avant de venir. Là, vous avez une fiche d'analyse du vin. Tất cả những cái danh sách rượu mà quý vị thấy trong cái phần catalog lát nữa ở đây đó thì là nhập bởi những công ty Pháp Food đó, thì là đều đã được thí nghiệm ở phòng thí nghiệm. Tous les vins du catalogue sont tous analysés comme ceci par un laboratoire agréé par l'État. Và cái phòng thí nghiệm này là đã được chấp thuận, được ban giấy phép bởi chính phủ Pháp. Nous allons faire servir un rosé. Và loại rượu này là loại rượu hồng. C'est un rosé de la vallée du Rhône. Từ vùng thung lũng Rhône. La vallée du Rhône, c'est un rosé qui est aussi sur la fraîcheur, mais qui est un peu particulier par rapport à d'autres rosés. Cái này thì nó cũng giống như cái loại rượu đầu tiên chúng ta thử là nó rất là mát, nó rất là tươi, nhưng mà nó khác với những cái loại rượu khác. Vous verrez que c'est un rosé qui a une couleur relativement rosé profond, rosé très rosé. Cái loại rượu này thì cái màu hồng nó rất là đậm, nó rất là thẳm. Bien, donc on peut commencer à faire le service, si vous voulez bien. Maintenant, pour vous montrer quelque chose de très intéressant, c'est un décret. Ông ta trong khi mà chờ đợi thì ông ta cũng muốn quý vị coi trong cái quyển catalog đó nó có những cái tin tức rất là thú vị, giống như cái Médoc này. Là, c'est un exemple d'un décret à Médoc. Et surtout les vins que vous avez ici dans le catalogue, ils ont tous un décret. Tất cả những cái loại rượu vang mà quý vị thấy trong cái danh sách này đều đã được gọi là giấy phép. Donc, je dirais, le décret permet, je dirais, quand on produit des vins pour les commercialiser, cái giấy phép này để mà họ được sản xuất để mà kinh doanh, d'assurer la provenance. Bảo đảm cái nguồn gốc sản xuất. Công ty Pháp Food chú trọng về cái vấn đề này. Il fait très attention à tous les propriétaires du catalogue et suivi le décret. Họ chú trọng tất cả những cái công ty, những nhà sản xuất rượu mà đã được cái giấy phép này. Donc là, nous allons donc goûter pour un rosé. Quý vị đã sẵn sàng để mà thử cái loại rượu thứ hai chưa? Pour ceux qui ont déjà leur verre, presque tout le monde, rosé relativement soutenu en couleur. Quý vị có thể thấy là đây là một cái loại rượu cái màu nó rất là đậm. Loại rosé thì cái màu nó rất là mờ. Là, si on parle de la couleur, on voit aussi qu'il est limpide. Cái màu rất là trong. La couleur est vraiment très jolie, qu'elle correspond à l'appellation d'origine contrôlée. Ça correspond à Tavel. Và cái này nó giống, nó được cũng có thể là từ cái vùng contrôlé.
Je pense viticole. Và đây là một cái vùng. Cette domaine viticole fait 23 hectares. Cái vùng sản xuất rượu này có khoảng chừng 23 hecta. Donc c'est à taille humaine, toujours. Và đây cũng là một cái số lượng, một cái nhà sản xuất khiêm nhường với cái số lượng khiêm nhường. Ce sont deux femmes qui sont propriétaires. Và chủ nhân của cái nhà sản xuất này là hai phụ nữ. Il s'avère que dans le vin, il y a de plus en plus de femmes qui produisent du vin en France. Và trong ngành sản xuất rượu này chúng ta thấy rằng càng ngày càng có nhiều phụ nữ. Et si on compare les femmes aux hommes au niveau de la dégustation, les femmes ont de très bons nez pour des dégustateurs. Và theo Molinier nói thì thường thường quý vị phụ nữ có cái khứu giác nhạy bén hơn là các người đàn ông. Donc je pense que vous avez déjà tous senti le rosé. Là, Quý vị đã quậy, quý vị đã xóc cái ly chưa? Quý vị đã thưởng thức cái mùi vị chưa? c'est un nez Hài lắm không quý vị hả? avec des notes un peu citronnées. Hơi có một mùi chanh. Vous l'avez mis le nez, maintenant on va goûter. Và chúng ta có thể xúc miệng thử. Xúc miệng thử. Để nghe cái tiếng của ta. Đừng muốn hết. Le vin dans la bouche. Làm sao chúng ta làm sao xoáy cái rượu trong miệng của chúng ta. D'abord, on fait ça quand on fait une dégustation. On fait pas ça quand on va au restaurant. Chúng ta làm như vậy khi chúng ta thưởng thức rượu thôi, chứ trong nhà hàng chúng ta đừng làm như vậy. Vous avez vu qu'en bouche, par rapport au premier vin, qui était un blanc, le vin rosé est beaucoup plus fort, si vous voulez, d'un grand vin de Tavel, qui correspond à cette appellation. Đây là một cái đặc điểm của cái loại rượu này. Bien. Donc, on peut passer au suivant. Qua loại rượu thứ ba nhé. Donc, nous allons passer sur un vin de Bordeaux. Và đây là loại rượu Nous Bordeaux. revenons à Bordeaux. Voilà. Donc, quand on vient sur Bordeaux, là, on va goûter maintenant un Bordeaux, un château. C'est le château de Rabouchet. Và chúng ta thử một cái loại rượu đỏ Bordeaux mà chúng ta từ cái gọi là Chateau De Rabouchet. de Rapproché. Rabouchet. Alors, c'est un petit propriétaire aussi. Và đây là một cái nhà sản xuất cũng khá với cái khá khiêm nhường, khá nhỏ bé. Possède une vingtaine d'hectares de vignes. Họ chỉ có khoảng chừng có 20 hecta để mà trồng nho thôi. Et vous avez un rendement à l'hectare qui avoisine les 45 à 48 litres. Và khoảng chừng 45 hecta để mà họ chăn nuôi súc vật. Et vous avez un cépage qui est dominant dans ce vin-là, qui est le cépage Merlot. Và một loại mà họ sản xuất là Merlot. Alors ce vin, vous avez vu sur la fiche technique, vous pouvez voir, il y a 3 cépages. Quý vị có thể thấy những cái thông tin từ trên một cái tờ giấy mà họ có thể theo. Donc les Bordeaux se trouvent dans cet espace ici voilà, exactement par là. Và quý vị nhìn trên bản đồ thì cái vùng Bordeaux là giống như cái mũi tên chúng ta đang chỉ. Nó không khác, nó không xa lắm cái vùng Entre de Mer nhưng mà của cái loại chai đầu tiên quý vị vừa mới thưởng thức. Donc tout le monde est servi. Tất cả mọi người đã chuẩn bị chưa? Tout le monde n'est pas servi encore. Non. Từ này đến giờ ai uống 4-5 ly chưa? Lên đây lên không? Mới có 2 ly thôi. Cái vùng màu vàng trên cái bản đồ đó, nó là cái nơi sản xuất rượu Bordeaux. Représente pas loin de 50 000 hectares de vignes. Nó có khoảng chừng 50 hecta, 50.000 hecta đất để mà trồng rượu sản xuất là Bordeaux. C'est l'espace le plus important de vignes sur Bordeaux, Đây là cái vùng quan trọng nhất để sản xuất rượu Bordeaux này. mais ce n'est pas parce qu'il y a plus de vins sur Bordeaux que c'est les plus connus, hein, on peut le dire. Mais c'est très important. Đây là một trong những cái vùng quan trọng nhất. Très bien, tout le monde est servi, pas encore. Billy, s'il te plaît, tu peux faire couler les bouteilles. Tu les présentes, s'il te plaît. Voilà. Tu présentes carrément les bouteilles.
Ouais. Quý vị chưa có. On va faire pousser un peu les serveurs derrière. Les serveurs, ils ne suivent plus. C'est nous qui consommons du vin, mais les serveurs ne suivent plus. Ông ta vừa mới nói là chúng ta là những người thưởng thức rượu, nhưng mà mấy anh phục vụ chắc là đang thưởng thức mấy cái đó dành cho chúng ta rồi. Très bien. Donc, je vais commencer. Et vous allez me suivre après, c'est sûr. Nếu mà quý vị có thể chú ý được, ông ta giờ lát nữa mình có thể làm sau. Dans le verre, vous le verrez, bon, c'est un rouge. Chúng ta thấy rằng cái màu này là màu đỏ. Et un rouge assez soutenu. Màu đỏ này khá đậm. Et vous regardez bien dans le verre. Si vous regardez dans le verre, au niveau du disque du verre, dans cette partie-là, Và nếu mà chúng ta chú ý từ giữa cái ly nó, từ cái vùng giữa và cái ly nó, vous verrez qu'il y a des, on appelle ça des larmes. và chúng ta sẽ thấy có những cái dấu vết của cái rượu nó còn lưu trên thành. Quý vị có thấy không? Từ giữa cái thành ly đó, nếu mà chúng quỵ từ từ xoáy cái ly rượu và chúng ta ngưng thì chúng ta sẽ thấy rượu nó vẫn còn đọng lại trên cái thành ly. Donc vous verrez que si vous faites tourner bien droit votre verre, comme ceci, Và chúng ta quay nó thật mạnh. vous verrez que le disque autour, il est homogène, il est bien droit. Le disque. Thì chúng ta thấy là cái vết rượu đó nó rất là thẳng, nó rất là đậm, C'est un gage de nó rất là qualité. đều. C'est un gage de qualité. Đây là một cái dấu hiệu là loại rượu này là một loại rượu tốt. Et on dit pour ce vin qu'il a de la matière, du gras. Và người ta nói rằng chất béo thì thường những cái nhà sản xuất rượu hoặc là những người biết thưởng thức rượu khi họ thấy như vậy thì